Vượt qua rào cản lấy anh hàng xóm, cô nhân viên ngân hàng nhận tiếp ngọt. Biết con gái yêu chàng trai hàng xóm, bố mẹ Hương không vui, còn muốn mai mối cho cô một người khác, nhiều bạn thân của anh trai. Lê Thị Mai Hương, sinh năm 1997, sinh ra và lớn lên ở Khoái Châu, Hưng Yên, trong gia đình có 2 anh em. Ở mảnh đất quê hương, Hương cùng những người bạn hàng xóm đã trải qua tuổi thơ tươi đẹp. Trong đó, người khiến Hương không thể quên là Đỗ Quang Huy, sinh năm 1994, anh chàng hàng xóm cũng là bạn thân của anh trai mình. Anh Huy ơi, đang làm gì đấy, sang đây chơi. Đứng trên mái nhà mình, Hương có thể gọi với sang nhà anh hàng xóm cách hơn 100 mét để rủ đi chơi. Thân với anh trai ruột mình nên anh Huy thường sang nhà mình chơi. Gặp anh Huy mình cũng hay tiếu táo nói chuyện. Hai em quý mến, coi nhau như người nhà, Hương nói. Lớn lên, vì bận học, Huy không còn sang nhà Hương nhiều như trước, hai người ít nói chuyện dần. Năm lớp 12 mình ôn thi đại học nên nhắn tin xin tài liệu của anh Huy. Ngày trước anh ấy học trường chuyên, có nhiều tài liệu hay nên mình muốn nhờ. Lúc đó, anh ấy rất nhiệt tình chỉ bảo. Và cũng nhờ chuyện này, hai anh em lại nói chuyện nhiều hơn, Hương kể. Sau thời gian dài, Hương nhận ra tình cảm của người anh hàng xóm nhưng cô không biểu hiện, vẫn chỉ coi Huy là bạn. Khi đỗ vào đại học, Hương biết ơn người anh đã giúp mình, và rồi tình cảm nảy sinh, cô bắt đầu đón nhận anh. Năm cuối đại học, Huy tỏ tình và được Hương đồng ý. Vì tình cảm đã có trong lòng nên lúc anh Huy tỏ tình mình nhận lời yêu luôn. Mình quý mến anh, trân trọng anh vì anh hiền lành, tốt bụng và hết lòng lo cho mình, Hương chia sẻ. Lúc yêu, Huy làm việc ở Hà Nội, Hương cũng học ở đó nên hai người thường chở nhau về quê. Mỗi lần về, Huy chỉ dám chở Hương đến gần ngõ cho cô vào trước rồi mình vào sau vì sợ bị phát hiện. Bố mẹ phản đối. Đầu năm 2020, hai người quyết định công khai chuyện tình cảm. Tưởng yêu anh hàng xóm sẽ được bố mẹ tác hợp vì gần gũi nhưng phản ứng của bố mẹ ngoài dự đoán của Hương. Bố mẹ rất bất ngờ khi biết mình và anh Huy yêu nhau. Hai người không nói gì nhưng thể hiện thái độ không hài lòng. Mình hỏi lý do, bố mẹ chỉ nói muốn con gái tìm một người khác, tránh chuyện lấy chồng quá gần, phức tạp. Biết chuyện, Huy tự ái. Suốt một thời gian dài anh không nhắn tin với Hương, có ý định chấm dứt quan hệ. Nhưng Hương hiểu tình cảm Huy dành cho mình sâu đậm thế nào. Nghe theo tiếng gọi con tim, cô quyết định tiếp tục theo đuổi tình yêu và dùng mọi lý lẽ để thuyết phục bố mẹ. Anh ấy học cao hiểu rộng, tốt bụng, rất yêu thương con không nghĩ lấy chồng gần sẽ phức tạp. Mai Hương thuyết phục bố mẹ nhưng vẫn chưa nhận được sự đồng ý. Thấy bạn gái kiên định, Huy cũng động lòng nên hai người lại quay về bên nhau, chờ ngày được chấp thuận. Khi Hương ra trường và đi làm trong lĩnh vực ngân hàng, thấy hai con vẫn yêu nhau thắm thiết, bố mẹ cô mới chấp nhận. Cuối năm 2020 đám cưới Hương, Huy được tổ chức long trọng tại Hưng Yên. Ngày cưới vợ chồng mình định thuê xích lô đón dâu cho ấn tượng. Mình dự tính thuê 10 chiếc nhưng không ai nhận lời vì phải đạp xe từ Hà Nội về. Sau có một bác đồng ý và mình cũng trả bác giá khá cao. Cuối cùng chỉ có cô dâu chú rể được ngồi xe xích lô hoa. Đến giờ đẹp, nhà trai đi đường vòng để đón dâu, Hương chia sẻ. Sau đám cưới, vợ chồng Hương lên Hà Nội sinh sống tại căn nhà 4 tầng Huy mua trước đó. Cuối tuần, cả hai lại chở nhau về quê. Dù hai nhà gần nhau nhưng lần nào về Hương cũng giữ phép tắc về nhà chồng trước, về nhà mẹ đẻ sau. Dịp lễ Tết, bọn mình cùng nhau về, không cần phân chia nội ngoại. Có đồ ăn ngon mẹ lại gọi mình sang lấy mang về cho cả nhà ăn. Có hôm mình dặn bố mẹ chồng không phải nấu nướng vì bố mẹ con nấu cả rồi. Mùng 1 Tết mình ăn cơm ở nhà chồng sớm, đến trưa lại sang nhà mẹ để ăn nên bố mẹ cũng đỡ tủi thân, Cường nói. Chỉ là chàng rể hàng xóm có phần vất vả hơn vì lấy vợ gần, họ hàng hai bên đều ở xung quanh nên chồng mình phải đi nhậu nhiều. Đợt lễ anh Huy phải đi hết nhà nội đến nhà ngoại, không thể từ chối nhà nào vì sợ mất lòng. Có hôm anh say từ sáng mà tối vẫn phải uống. Cách ứng xử của Huy dần chiếm được cảm tình của bố mẹ vợ. Sau nhiều năm là người một nhà, giờ đây bố mẹ Hương rất hài lòng về chàng rể hàng xóm. Mẹ Hương hay nói đùa với mọi người, may quá gả con gần nhà, giờ gọi là có mặt, lễ Tết nào con gái cũng về chơi. Ngày trước cho lấy chồng xa chắc 1 năm gặp con được 2 lần, tuần nào bố mẹ vợ cũng gọi cho con rể hỏi các con có về chơi không. Hiện tại, Hương thấy hài lòng với cuộc sống của mình. Hai vợ chồng có một con gái 3 tuổi. Hàng ngày, mình đi chợ nấu cơm, chồng rửa bát, phơi đồ. Nhà có 4 tầng thì mỗi người dọn 2 tầng. Ngay từ đầu, bọn mình đã thỏa thuận như vậy nên không ai thắc mắc. Chuyện chăm con thì cả hai vợ chồng đều góp sức. Ngày trước còn trẻ dại nên mình hay suy nghĩ bay bổng, cũng kén chọn người này, người kia. Nhưng giờ đây, mình cảm thấy lấy chồng gần là điều may mắn nhất và là lựa chọn đúng đắn nhất từ trước tới giờ, Mai Hương chia sẻ.